Họp xong, còn lại một mớ ghi chú lộn xộn. Dán vào Claude, đây là thứ bạn nhận lại chỉ sau 1 phút. Biên bản gọn gàng, bảng việc ai làm gì, hạn chót rõ ràng và email giao việc soạn sẵn trong Gmail. Cuộc họp vừa tan, trên tay bạn là 2 trang ghi chú lộn xộn. Trong phòng thì ai cũng gật gù để em lo. Nhưng đến chiều, ai làm gì, hạn nào lại chẳng mấy ai nhớ rõ. Việc rơi rụng đúng từ chỗ đó. Tập 1, Claude dọn hộp thư. Tập 2, lo cả buổi sáng. Tập 3, viết hộ thư trả lời. Tập này, Claude biến nguyên cái biên bản cuộc họp thành một bảng việc cần làm rõ ràng. Ai, làm gì, hạn nào. Rồi soạn sẵn email giao việc cho từng người. Họp xong, việc tự chia. Đây là 3 việc Claude sẽ làm cho bạn hôm nay. 1. Bạn dán nguyên biên bản cuộc họp. Claude trả về một biên bản gọn gàng, kèm bảng việc cần làm, ai, làm gì, hạn chót. 2. Từ chính cái bảng đó, nó soạn email giao việc cho từng người. Mỗi người một bản nháp riêng, đúng giọng. 3. Lưu tất cả thành một project, để cuộc họp lần sau bạn chỉ cần dán biên bản vào là xong. Và như mọi tập có dính tới chuyện gửi đi, mình nhắc luôn từ đầu. Claude chỉ tạo bản nháp, người bấm nút gửi luôn là bạn. Cần gì để làm theo? Để Claude tự soạn email giao việc ngay trong Gmail, bạn cần gói trả phí 20 đô một tháng, khoảng 500.000 đồng, Claude Pro, hoặc ChatGPT bản Plus cũng 20 đô. Lưu ý nhỏ, gói ChatGPT Go 5 đô, tầm 125.000 thì chưa nối được Gmail. Cả hai gói đều thanh toán được qua App Store hay Google Play bằng thẻ ngân hàng trong nước, khỏi cần thẻ quốc tế. Còn nếu chưa muốn trả phí thì sao? Vẫn làm được phần lõi. Bạn dán biên bản vào Claude hay ChatGPT bản miễn phí, nó vẫn ra biên bản và bảng việc cần làm. Chỉ là phần email thì bạn tự copy sang Gmail thôi. Trước khi để Claude đụng vào Gmail, nó nhanh về an toàn. Đọc biên bản thì không sao, nhưng giao việc bằng email là một hành động hị. Claude tạo ra thứ mới trong tài khoản của bạn, nên hãy xem quyền cho thật kỹ. Bấm ảnh đại diện, vào Customize, mở mục Connectors, rồi bấm Gmail. Ở phần Tool Permissions, Claude liệt kê rõ từng việc nó được phép làm. Để ý nhé, những việc chỉ đọc thì để Always Allow cho tiện. Nhưng việc tạo bản nháp, tức là ghi, Claude để mặc định là Needs Approval, nghĩa là phải hỏi bạn duyệt mỗi lần. Đó chính là tấm lưới an toàn. Claude không bao giờ âm thầm tạo hay gửi gì. Mỗi lần nó muốn ghi, bạn phải đồng ý. Toàn quyền vẫn trong tay bạn. Giờ vào việc chính. Đây là biên bản cuộc họp kick-off campaign tháng 7 cho khách An Phú. Kiểu ghi chú nhanh mà ai cũng có sau buổi họp. Sếp ra mục tiêu, mỗi người nhận một phần, nằm rải rác khắp trang. Mình dán nguyên cái biên bản đó vào Claude, rồi gõ, tóm tắt thành biên bản gọn gàng và lập bảng việc cần làm 3 cột, ai, làm gì, hạn chót. Có một câu dặn rất quan trọng, chỉ dựa trên nội dung biên bản, đừng tự bịa thêm. Claude đọc rồi trả về 2 phần. Phía trên là biên bản gọn, mục tiêu campaign, ngân sách 150 triệu, các quyết định chính của cuộc họp. Kéo xuống dưới là phần hay nhất, bảng việc cần làm, Linh lo brief cho Minh trước thứ 5. Lan Anh phối hợp gửi báo giá cho khách An Phú trước thứ 6. Minh làm 2 phương án banner. Mỗi dòng đúng một người, một đầu việc, một cái hạn. Rõ ràng, không lẫn vào đâu được. Cái mớ ghi chú lộn xộn lúc nãy giờ thành một danh sách mà bạn có thể giao việc được ngay. Có bảng việc rồi, nhưng giao việc thì vẫn phải nhắn từng người. Mà gõ 3 cái email thì cũng mất cả buổi. Để Claude lo nốt, mình gõ tiếp từ bảng việc cần làm ở trên, soạn email giao việc, mỗi người một bản nháp riêng. Claude tạo 3 bản nháp cùng một lúc. 1. Gửi Minh bên thiết kế, nhờ làm 2 phương án banner, giọng thân thiện, nói rõ đầu việc và hạn. 2. Gửi Lan Anh, nhờ phối hợp gửi báo giá và timeline cho An Phú trước thứ 6, giọng lịch sự, hợp tác. 3. Một email tóm tắt gửi sếp Hùng, liệt kê ai làm gì, hạn nào, giọng trang trọng. Để ý dòng chữ hiện lên, đã lưu nháp thành công. Vì quyền tạo bản nháp đang để ở chế độ phải duyệt, nên Claude xin phép rồi mới lưu, và nó lưu vào drafts, chứ tuyệt nhiên không gửi đi. Mở Gmail, vào thư mục drafts, 3 bản nháp nằm sẵn ở đó. Mở ra đọc lại, đúng người, đúng việc, đúng hạn, giọng vừa phải, sửa vài chữ nếu muốn, rồi mới tự tay bấm gửi. Cả một buổi họp, giờ gói gọn trong vài bản nháp chờ vạn duyệt. Và để khỏi phải gõ lại mỗi lần, mình lưu cách làm này thành một project. Project là một không gian riêng trong Claude, nhớ sẵn cách bạn muốn làm việc. Mình tạo project tên trợ lý biên bản họp, rồi dán vào phần hướng dẫn. Mỗi lần tôi đưa biên bản, hãy tự viết biên bản gọn, lập bảng việc cần làm
và soạn email ra việc nháp cho từng người. Từ giờ, sau mỗi cuộc họp, bạn chỉ cần mở project này lên, dán biên bản vào, 3 phần kia tự ra. Tuần nào cũng họp mà việc thì không còn rơi rụng nữa. Vài mẹo để dùng được với họp thật. Thứ nhất, biên bản không cần đẹp. Bạn ghi tay lộn xộn hay dán cả một bản ghi âm đã chuyển thành chữ, Claude vẫn lọc ra được ai nhận việc gì. Cứ đưa nguyên liệu thô, đừng mất công ngồi dọn trước. Thứ hai, muốn biết việc nào gấp, rõ thêm một câu, việc nào cần xong trước thứ 5. Claude sắp lại bảng theo hạn, việc gấp đẩy lên trên đầu. Thứ ba, nếu cuộc họp có nhiều thứ đan xen, bạn bảo nó tách riêng. Đâu là quyết định, đâu là việc cần làm, đâu chỉ là bàn thêm chưa chốt. Cùng một biên bản, nhìn được theo 3 điều cần nhớ để dùng vừa đúng vừa an toàn. 1. Luôn đối chiếu lại với biên bản gốc. Claude có thể hiểu nhầm ai nhận việc hoặc tự suy ra một cái hạn mà không ai nói trong họp. Lướt lại bảng một lượt, nhất là tên người và ngày tháng trước khi giao đi. 2. Chia sai thì cứ nói lại. Việc này là của Lan Anh, không phải Minh, hay rời hạn sang thứ 2. Claude sửa ngay, bạn là người chốt, không phải cái máy. 3. Và quan trọng nhất, không bao giờ để AI tự gửi. Claude chỉ tạo nháp, nút gửi luôn là của bạn. Đó là lý do mình để quyền ghi ở chế độ phải duyệt chứ không bật tự động. Vậy là từ một trang ghi chú lộn xộn sau cuộc họp, bạn có biên bản gọn gàng, bảng việc cần làm rõ ràng và email giao việc soạn sẵn chỉ trong 1 phút mà vẫn hoàn toàn kiểm soát vì người bấm gửi luôn là bạn. Câu lệnh và mẫu project mình để hết trong phần mô tả, copy là chạy được ngay. Tuần sau, mình sẽ chỉ cách đưa cho Claude một mớ ghi chú và số liệu thô để nó dựng thành một bản báo cáo hoàn chỉnh trong Google Docs chỉ bằng một câu lệnh. Nếu tập này hữu ích, để lại bình luận xem cuộc họp của bạn hay rơi mất lại việc gì nhất. Mình sẽ làm một mẫu riêng cho nó. Cảm ơn các bạn đã xem. Hẹn gặp lại tuần sau.